vào một đêm tháng 6, trong khi tản bộ hóng mát cùng với một người bạn gần nhà, một cô gái trẻ người Tây Ban Nha có tên là Jennifer đã vô tình nghe thấy những tiếng hú kỳ lạ. Ban đầu cô chỉ nghĩ con chó hàng xóm đang làm trò, nhưng có lẽ không phải, vì khi nó đã rời đi, những âm thanh kia vẫn tiếp tục vang lên. Lúc này Jenny và người bạn bắt đầu tò mò đi về phía phát ra âm thanh lạ, và cả hai đã nhìn thấy điều này trong đêm. Plebes, acabó la función. Andan los perros ladre y ladre acá afuera porque dicen que después de las 12 se aparece una señora que no sé qué, de blanco, que fue cadenas. Pero nosotros ahorita vimos a los perros y empezamos a oír ruidos. Y aquí andamos grabando. Ay, no, ese es un perro. No, yo no me quiero ir más lejos, me da miedo. No, yo también, la chingada. Que nos vaya saliendo, Jenny. Ay, no, imagínate. A ver, a que caminemos para allá, a ver si vemos algo, pero... Aquí nomás, porque para que nos dé chance de correr para allá. Aquí está cerca el circo. Ay, no, me late el corazón. Nosotros cuando vimos la mujer esa, haz de cuenta que se envió para allá, mira, graba. Para allá, para aquellas ramas, para aquel montorrón, ¿cómo se llama? ¿Y salió de acá o venía de dónde? Salió de ahí del monte. Mira. A ver. Ay, mira. Ay, no mames. A ver, enfoca. Es que se borra. Mira, lo acerco y se borra, mira. ¿Qué es? Uy. No mames. Ay, no. Ay, no chingues. ¿Dónde? Mira. Mira. Uy, está grita. No mames. No chingues. Mira. Se perdió. Es que está oscuro. A ver. Ahí va. Mira, se mira. Sí. Entre los... Pero se pierde. Entre los árboles, mira. Ay, no. Xa, cách họ vài trăm mét, một thứ gì đó màu trắng đục như thể đang phát sáng trong đêm, di chuyển chậm rãi qua lại và phát ra những âm thanh như vậy. Uy. Mira. Đoạn video của Jenny được lan truyền nhanh chóng. Một số người nói rằng nó khiến họ liên tưởng đến một người phụ nữ khóc lóc trong truyện dân gian của người Mỹ gốc Latin sau khi bà mất đi những đứa con của mình. Tuy nhiên, nhiều người khác đưa ra những giả thuyết thực tế hơn. Đó có thể chỉ là một người cầm đèn pin hoặc là đèn đội đầu đang tìm kiếm thứ gì đó, và còn cái âm thanh kia có thể đã được chèn thêm vào sau khi quay nhằm tạo ra hiệu ứng ly kỳ. Và có người còn cho rằng hiện tượng phát sáng như trong video hoàn toàn có thể là ánh đèn phản chiếu từ sương mù, hạt bụi hoặc hơi nước trong không khí, vốn khá phổ biến vào ban đêm, đặc biệt là ở khu vực ẩm ướt. Về mặt âm thanh, tiếng hú kia có thể đến từ động vật như mèo hoang hoặc chó sói, vốn có âm vực dễ gây liên tưởng đến tiếng khóc của con người. Ở chiều ngược lại, những người tin vào yếu tố khó giải thích phản bác rằng nếu chỉ là người cầm đèn pin, vì sao điểm sáng lại giữ cường độ khá đều khi di chuyển qua lại mà không để lại vạch quét đặc trưng của đèn pin cầm tay? Và còn âm thanh, họ cũng cho rằng nó có nhịp lên xuống và độ kéo dài khó tái hiện khi đang di chuyển, nhất là khi khoảng cách giữa người quay và nguồn âm vẫn giữ tương đối ổn định trong suốt cảnh quay. Theo họ, việc hiện tượng chỉ xuất hiện đúng lúc nhóm bạn bắt đầu ghi hình và liên tục từ cùng một hướng là điều khó coi là sự trùng hợp ngẫu nhiên. Dù chưa thể khẳng định chính xác điều gì đã xảy ra trong đêm hôm đó, thì video của Jennifer vẫn để lại nhiều tranh luận và khiến người xem vừa tò mò vừa rùng mình. Nhưng từ góc nhìn của bạn thì sao? Bạn có đồng tình với cách họ phân tích hay đã có riêng một lời giải thích khác? Hãy để lại góc nhìn của bạn bên dưới nha. Sau khi mua lại ngôi nhà từ một thành viên trong gia đình, một người phụ nữ tên Ashley đã nói rằng cô cảm thấy nơi này có điều gì đó không bình thường, vì trước đó đã xảy ra nhiều sự việc mà cô không thể giải thích. Ban đầu là những âm thanh lạ vang ra xung quanh nhà,
Khi thì tiếng cửa đóng, lúc là tiếng bước chân phát ra từ căn phòng trống. Kỳ lạ hơn nữa là sự phản ứng của hai con mèo càng khiến Ashley cảnh giác, vì chúng thường nhìn chăm chăm vào một khoảng không vô định rất lâu, như thể đang theo dõi thứ gì đó mà mắt con người không thể thấy. Vào một ngày khi mẹ cô đến chơi và có ngủ qua đêm bên trong căn phòng dành cho khách, bà kể rằng mình thường nghe thấy những tiếng thì thầm mơ hồ vào ban đêm. Until my mom was staying in my guest room. And she just brought it up one day. She goes, hey, so I swear I heard someone whispering in the middle of the night. And it wasn't just last night, but it was been the last 2 nights, right in the middle of the night, like someone's whispering. Bất ngờ hơn, người chủ trước của ngôi nhà cũng nói rằng đứa con gái của bà cũng từng nghe thấy điều tương tự khi nó nằm trong căn phòng đó. And we brought it up to her like, hey, so my mom heard someone whispering in this bedroom 2 nights in a row. She responded, my daughter also heard that, so she's going to be actually really relieved to hear that she's not the only one. Nhưng câu chuyện kỳ lạ vẫn chưa dừng lại ở đó. Một đêm khác, ngay khi nghe thấy những tiếng chân không xác định, Ashley, vì quá bực bội sau nhiều ngày chịu đựng, đã lớn tiếng quát vào khoảng không. Ngay lập tức, cô có cảm giác như có ai đó đang thì thầm sát vào tai mình. When I heard a man's like hissing whisper yell, hey, right behind me, like I could almost feel the air, I froze and I'm sorry, just thinking about it, my hair is, I have goosebumps right now thinking about that exact instant. Mặc dù đã thử làm nhiều cách để có thể giúp cho ngôi nhà trở lại bình thường, nhưng có vẻ như Ashley đã không thành công. Bây giờ thay vì xua đuổi, cô ấy muốn đối diện để tìm hiểu xem thực tế ngôi nhà này đang ẩn chứa điều gì. Nên vào một ngày, Ashley đã quyết định lắp một camera an ninh bên trong căn phòng dành cho khách, nơi từng được cho là xuất hiện nhiều hiện tượng không thể giải thích. Hole where the cord is coming out, it was like that when I moved in. Đúng vào lúc 6 giờ 19 phút chiều, các cánh cửa tủ quần áo bên trái khung hình bắt đầu tự động mở rất lạ. Không lâu sau đó, Ashley đi nhanh vào kiểm tra, nhưng không phát hiện ra điều gì bất thường, nên cô đã rời đi. Không thể tự mình tìm ra câu trả lời, nên cô ấy đã chia sẻ toàn bộ video kỳ lạ lên trang cá nhân. Và sau một khoảng thời gian, các video kỳ lạ của Ashley đã thu hút được sự chú ý của rất nhiều người. Cũng từ đây, rất nhiều ý kiến được đưa ra. Có người khuyên Ashley nên tìm hiểu quá khứ của ngôi nhà, đặc biệt là căn phòng dành riêng cho khách, nơi mọi hiện tượng dường như bắt đầu. Tuy nhiên, một số người nặng tính logic và tinh ý thì cho rằng bên trong căn phòng dành cho khách có một cửa sổ nằm ở phía bên phải khung hình. Rất có thể mọi điều kỳ lạ đều bắt nguồn từ đây. Vì đôi khi chỉ cần một cơn gió lùa qua khe cửa cũng đủ tạo ra những âm thanh khiến tim người nghe đập nhanh hơn. Và cũng có thể chính những cơn gió đã tác động đến các cánh cửa, khiến chúng rung lắc và tự đóng mở như trong video. Ngược lại, những người tin vào yếu tố khó giải thích phản bác rằng nếu chỉ do gió thì tại sao hiện tượng này lại không xảy ra vào những thời điểm khác trong ngày, mà lại trùng hợp ngay khi Ashley ghi hình. Họ cũng nhắc lại việc nhiều thành viên trong gia đình đã từng nghe thấy tiếng thì thầm ở cùng một căn phòng, và cả phản ứng khác thường của hai con mèo vốn được cho là nhạy bén với những thứ mà con người không cảm nhận được. Và theo họ, chuỗi sự kiện này có mối liên hệ với nhau, chứ không chỉ là sự trùng hợp đơn thuần. Nhưng còn bạn nghĩ sao? Liệu những gì xảy ra chỉ là hiện tượng của tự nhiên, hay còn điều gì khác đang ẩn sâu câu chuyện và video của Ashley?
Trong một buổi sinh nhật nọ, thay vì có được những giây phút đáng nhớ và hạnh phúc, mọi người trong gia đình lại được chứng kiến một hiện tượng lạ khiến họ vô cùng hoang mang. Hôm đó là ngày sinh nhật của cô gái trẻ Danny Ellie, và sau khi mọi người trong gia đình vừa hát xong chúc mừng sinh nhật, như một thủ tục, cô gái trẻ bắt đầu thổi nến. Nhưng mọi chuyện không diễn ra theo đúng lẽ tự nhiên. Xem nha. Happy birthday to you. Happy birthday dear John. Happy birthday to you. I said happy birthday, Blondie. What did you do? That was weird. That wasn't me. Did you do it? That wasn't me. That was strange, wasn't it? That was weird. Mặc dù cô gái trẻ đã cố thổi cho những ngọn nến tắt đi, nhưng có vẻ như cô ấy chưa thấy, thì bất ngờ những ngọn nến kia vụt tắt một cách đột ngột. Sự việc diễn ra quá nhanh, quá bất ngờ, nên các thành viên khác trong gia đình vô cùng bối rối, chỉ biết nói những câu như không phải tôi, thật là lạ. Did you do it? That wasn't me. That was strange, wasn't it? Có một số bình luận vui nói rằng có lẽ ước nguyện của Danny Ellie sẽ sớm trở thành sự thật, vì những ngọn nến kia đã tự giúp cô hoàn thành bước cuối cùng. Nhưng để nhìn nhận sự việc một cách nghiêm túc và logic, một số người cho rằng sự việc đó có thể không phải do người lớn làm, mà chính là lũ trẻ con đã tinh nghịch tạo ra sự kiện trên, và cũng chắc có thể chúng đang thích thú vì đã khiến mọi người trong gia đình ngơ ngác như vậy. Bên cạnh đó cũng có người thắc mắc liệu đó có phải là một cơn gió bất ngờ thổi vào khi có một người vô tình mở cửa đi từ ngoài vào trong đúng vào thời điểm Danny Ellie đang thổi nến, hay sự việc này không đơn giản chỉ là một cơn gió của tự nhiên mà nó được tạo ra bởi một ai đó đứng gần cô gái nhưng ngoài tầm quan sát. Dù nguyên nhân thật sự là gì thì đoạn video này vẫn đã ghi lại được một trong những khoảnh khắc sinh nhật khó quên nhất. Nhưng còn bạn nghĩ sao? Đây chỉ là sự trùng hợp thú vị hay còn là điều gì khác ẩn sau khoảnh khắc đặc biệt này? What did you do? That was weird. That wasn't me. Did you do it? That wasn't. Cảnh quay này hiện đang được quan tâm đặc biệt từ cộng đồng. Được biết, nó được ghi lại và chia sẻ bởi một y tá có tên là Nina. Cô ấy cho biết một đêm trong ca trực, mình đã nhận được rất nhiều lần tiếng chuông khẩn cấp từ một phòng hồi sức. Nhưng theo như cô và các đồng nghiệp được biết thì căn phòng đó không có bệnh nhân. Điều đó càng làm họ tò mò phải kiểm tra ngay. Và đúng như những gì họ được biết trước đó, căn phòng không có ai cả. Vì sự việc kỳ lạ xảy ra nhiều lần, nên Nina và các đồng nghiệp đều nhất trí đặt lại một điện thoại hướng thẳng góc quay vào chiếc giường, nơi được xác định là nhiều lần tiếng chuông khẩn cấp được bấm. Và đây là những gì camera điện thoại của họ quay được. Vì một lý do nào đó, chiếc giường bệnh kia đã tự điều chỉnh lên cao như vậy. Nina và các đồng nghiệp nghi ngờ do lỗi kỹ thuật nên họ có kiểm tra sơ lược để xem thật sự điều gì đã khiến chiếc giường tự động điều chỉnh. Nhưng sau video kiểm tra này, đến nay vẫn chưa có lời giải thích nào được Nina cập nhật lên trang cá nhân. Tuy nhiên, có một số người hiểu biết về thiết bị y tế đã giải thích rằng hiện tượng này có thể xảy ra nếu như cảm biến vị trí hay mạch điều khiển gặp trục trặc hoặc hệ thống thủy lực đã bị kẹt, nên có thể tự kích hoạt như trong video.
Và cũng chính vì chưa có lời giải thích rõ ràng từ phía người chia sẻ, nên sau khi đoạn video được hơn 600.000 lượt xem, đã có rất nhiều ý kiến được đưa ra. Theo quan điểm của những người tin vào yếu tố siêu nhiên, rất có thể trong quá khứ trên chiếc giường đã có nhiều bệnh nhân không thể vượt qua. Và theo họ, những năng lượng tiêu cực này sẽ tích tụ theo năm tháng, cho đến khi chạm đến một ngưỡng nhất định, nó sẽ có thể tạo ra hiện tượng không thể giải thích như trong video. Và trong khi đó, một số người lại nghiêng hoàn toàn về giả thuyết do lỗi kỹ thuật. Một sự việc xảy ra nhưng lại có nhiều cách giải thích. Vậy theo bạn, giả thuyết nào hợp lý hơn? Hãy để lại câu trả lời dưới phần bình luận nhé. Và có lẽ sự thật đôi khi lại nằm ở một hướng mà không ai ngờ tới. Sau khi cảm nhận được một chuyển động bất thường trong phòng khách, hệ thống camera an ninh tại đó đã ghi lại một điều khiến người chủ vô cùng bối rối, bởi vào thời điểm đó trong nhà hoàn toàn không có ai, ngoại trừ một con chó. Ban đầu người đàn ông không để tâm đến thông báo gửi đến điện thoại, nên anh không hề biết rằng chiếc camera trong phòng khách đã ghi lại một khoảnh khắc khá kỳ lạ. Và từ sau hôm đó, chú chó của anh cũng bắt đầu có những phản ứng bất thường. Nó thường nhìn rất lâu vào một khoảng không, hoặc tỏ ra căng thẳng một cách bất ngờ. Những biểu hiện này xảy ra nhiều lần dù không có ai xung quanh. Theo người đàn ông chia sẻ, kể từ sự việc này, anh không bao giờ để con chó ở nhà một mình nữa, vì anh cảm giác rằng đã có điều gì đó tác động đến nó. Trong đoạn video, con chó đang nhìn chăm chăm vào một vị trí nào đó mà camera không ghi nhận được bất cứ ai hay vật gì. Đột nhiên, vòng cổ của nó bị giật mạnh và rơi ra. Chi tiết này làm cho nhiều người xem cảm thấy kỳ lạ. Tuy nhiên, cũng có một số người đưa ra giả thuyết mang tính kỹ thuật. Họ nghi ngờ dây của chiếc vòng cổ đã bị vướng vào đâu đó trên khung cửa khi con chó đứng bằng hai chân sau như muốn nhìn ra ngoài như thế. Và vì bất ngờ bị kẹt nên nó hoảng sợ giật mạnh, khiến cho chiếc vòng bị bung ra. Giả thuyết này nghe có vẻ hợp lý, tuy nhiên có một số người thắc mắc, nếu đúng là vậy thì tại sao sau đó con chó vẫn có thể di chuyển qua lại mà không gặp bất kỳ trở ngại nào? Sự việc kỳ lạ chỉ xảy ra đúng vào một khoảng thời gian nhất định. Thậm chí người trong cuộc cho biết thêm, chiếc vòng cổ có cấu tạo và độ chắc chắn tối đa, nên việc nó tự bung ra như vậy là rất khó, nếu không có một tác động rõ ràng nào đó. Trước đây hiện tượng này chưa từng xảy ra, nên người chủ không loại trừ khả năng tồn tại một yếu tố đặc biệt nào đó đã tác động. Nhưng với bạn thì sao? Bạn nghĩ điều gì thật sự đã xảy ra? Đó chỉ là một sự cố ngẫu nhiên, hay đã có một yếu tố đặc biệt nào đó đã khiến chiếc vòng cổ bật ra một cách khó hiểu như vậy? Nếu bạn thấy những phân tích này hữu ích, ngay trên màn hình bên trái là playlist với những video cùng chủ đề. Hãy chọn vào đó để khám phá tiếp. Và đừng quên đăng ký kênh, bật chuông để không bỏ lỡ video mới mỗi tuần.
Chúng ta sẽ gặp lại nhau ở video tiếp theo với nhiều dữ liệu kỳ lạ và đáng phân tích hơn nữa.